Di Đà Phật. A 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 thứ hai là cắm cái điện này, cắm điện này vô này. A Di Đà Phật. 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 A Di Đà. A Di Đà Phật. A Di Đà. A Di Đà. A Di Đà Phật. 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 Nãy người kia mà không nghe được. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
nghe bên kia phải tắt. Con nói A Di Đà, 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 A Di Đà Phật. A Di Đà, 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 A Di Đà Phật. A Di
Nước là niệm Phật nữa nha, con cháu rồi đây niệm Phật cho bà nha. Ông nữa. A Di Đà, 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 A Di Đà. Con thấy buông hết vô duyên nhất tâm niệm Phật cầu sinh được làm nha. Giờ này là giờ ra đây là giây phút quan trọng nhất của các phải buông bỏ vô duyên nhất tâm niệm Phật cầu sinh được làm. Cầu xin Đức Phật A Di Đà chỉ dẫn cho con người Tây phương cực lạc khi hết máu thằng này nha. Cố gắng lên nha. Rồi đợi qua con gái của ông để niệm Phật cho bà nha. Rồi. A Di Đà, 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 A Di A Di Đà, A Di Đà, A Di Đà,
A Di Đà, A Di Đà, A Di Đà. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà, A Di Đà, A Di Đà, A Di Đà Phật, A Di Đà, A Di Đà. A Di Đà, A Di Đà Phật, A Di Đà, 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 A Di Đà. A Di Đà, A Di Đà, A Di Đà, A Di Đà. A Di Đà, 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 A Di Đà.
Di Đà Phật, A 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 Di Đà
Tiếp tục niệm Phật nha. Nha. Tiếp tục niệm Phật. A Di Đà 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 Phật. A Di Đà
Adira, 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 Adira,
A Di Đà Phật. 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 A Di Đà. Như vậy. Hỡi Bồ Tát sơ phát tâm, nguyện thị Ngà Pháp danh sơn hiện. Hỡi Bồ Tát sơ phát tâm, nguyện thị Ngà Pháp danh sơn hiện. Sinh năm 1948, hiện cư ngụ tại số nhà 130/3, đường Võ Thị Sáu, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nước Việt Nam cõi Nam duyên phù đời. Đức Phật đã dạy trong kinh niệm Phật thành Phật, pháp niệm Phật vãng sanh là môn tu duy nhất cho hết thảy mọi người. Nếu rời bỏ môn tu này thì mọi người mọi loài không thể giải thoát. Ba đời mười phương chư Phật cũng đều từ danh hiệu Phật mà phát sinh ra. Ba đời mười phương chư Phật cũng từ danh hiệu Phật để thành Phật. Do vậy Bồ Tát sơ phát tâm, nguyện thị Ngà Pháp danh sơn điện. Hãy một lòng tin nhận lời dạy của Đức Phật. Niệm Phật là nhân, thành Phật là quả, mà buông bỏ muôn duyên, xả ly ta bà khổ, nhất tâm niệm Phật, cầu sanh cực lạc. Khi hết bảo thân này, để tu tập thành Phật, phù hộ độ trì, cho thân bằng viễn thuộc, cùng pháp giới chúng sanh đều chọn thành Phật đạo. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho các chư vị hữu duyên và nghịch duyên, hữu hình và vô hình, từ vô thị kiếp đến nay, của Bồ Tát sơ phát tâm, nguyện thị Ngà Pháp danh sơn điện.
nghiệp chướng tiêu trừ, cởi bỏ oán kết, quy y tam bảo, nhất tâm niệm Phật, cầu sanh cực lạc, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho các chư vị hữu duyên và nghịch duyên, hữu hình và vô hình, từ vô thị kiếp đến nay, của Bồ Tát sơ phát tâm, nghĩa thị Ngà Pháp danh sơn niệm, nghiệp chướng tiêu trừ, phước huệ tăng trưởng, cởi bỏ oán kết, quy y tam bảo, nhất tâm niệm Phật, cầu sanh cực lạc, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho Bồ Tát sơ phát tâm, hiển thị Ngà Pháp danh sơn niệm, nghiệp chướng tiêu trừ, phước huệ tăng trưởng, giữ vững chánh niệm Phật, đến hơi thở cuối cùng, khi hết bảo thân này, để được vãng sanh cực lạc, thành Phật ngay trong một đời. Bồ Hồ độ trì cho chồng con cháu, cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, cầu nguyện Đức Phật A Di Đà, đại từ đại bi, phóng quang chiết dẫn, cho Bồ Tát sơ phát tâm, hiển thị Ngà Pháp danh sơn nghiệp, được vãng sanh cực lạc, khi hết bảo thân này, để tu tập thành Phật, hộ độ chúng sanh. A Di Đà Phật. Tự quy y Phật, xin nguyện chúng sanh để theo đạo cả, phát tâm thành Phật, tự quy y Pháp, xin nguyện chúng sanh hiểu rõ kinh tạng, niệm Phật là nhân, thành Phật là quả, duyên tâm niệm Phật, trí huệ như biển, tự quy y tâm, xin nguyện chúng sanh
dẫn dắt đời chúng có khăn không ngại. A Di Đà Phật. Nam thánh chúng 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 A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đức Từ Phụ A Di Đà Phật. Xin cảm niệm công đức của 10 phương chư Phật cùng chín cõi pháp giới chúng sanh đồng hộ niệm A Di Đà